Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 38, ngay khi Tiêu Viêm tiến lại gần Di Hỏa, Hàn Phong đã liền lao tới tranh đoạt. Cũng bởi vậy, tình hình giờ đây là hết sức căng thẳng. Ở giữa không trung, Tiêu Viêm cùng Hàn Phong mỗi người một phía, hai người đang nhìn nhau với ánh mắt đầy hàn ý. Và rốt cuộc, sau một hồi quan sát, Hàn Phong đột nhiên cất lời nói: "Phi tiểu huynh đệ, ngươi là luyện dược sư, vậy chắc hẳn ngươi cũng biết, cơ thể mỗi người chỉ có thể chứa được một loại di hỏa. Nếu ngươi đem Vẫn Lạc Tâm Viêm nhường lại cho ta sẽ đem lục phẩm đan dược tặng cho ngươi, ngươi thấy sao?" Ở phía bên kia, Tiêu Viêm nghe vậy liền cười khẩy đáp: "Ngươi cũng biết, luyện dược sư không thể dùng hai loại di hỏa, vậy tại sao không đem cơ hội này nhường lại cho ta?" Nghe thấy những lời này, Hàn Phong sắc mặt cũng liền biến đổi, nhìn Tiêu Viêm, hắn ta lạnh giọng đáp: "Tiểu tử cuồng vọng, một khi đã nói như vậy, di hỏa của ngươi ta cũng chiếm đoạt nốt." Nói xong, hắn ta liền động thân, sau đó thân thể như tia chớp chỉ trong phút chốc đã liền lao về phía Vẫn Lạc Tâm Viêm và đoạt lấy. Còn Tiêu Viêm, khi thấy tên kia khẽ động, anh ấy cũng ngay lập tức lao theo. Bởi vậy, một cuộc chiến giữa hai người đã liền nổ ra. Tốc độ của họ có thể nói là vô cùng kinh khủng, chỉ trong tích tắc, quyền cước giữa hai người đã va vào nhau hàng trăm lần. Một xanh một tím, hai cỗ hỏa diễm mạnh mẽ liên tục va chạm, làm kinh khí bắn ra tung tóe. Hiển nhiên, chiến đấu giữa hai người là vô cùng ác liệt. Từ cuối cùng, một quyền đánh ra, cả hai đều bị bắn ngược về phía sau. Lúc này đây, sau khi thân hình ổn định lại, nhìn Tiêu Viêm, Hàn Phong gằn giọng quát: "Đúng là một tên tiểu tử cuồng vọng. Hôm nay ta thật sự muốn nhìn rõ thanh điên địa tâm hỏa của ngươi hay hải tâm diễm của ta mạnh hơn." Nói dứt lời, lấy Hàn Phong làm trung tâm, chỉ trong giây lát, hải tâm diễm như thủy triều bạo phát, đã ngay lập tức xuất hiện bao trùm toàn bộ nơi này. Ở phía xa, trên kiến hỏa diễm ngưng hình, thanh âm Dược lão đã liền vang lên quát Tiêu Viêm phải cẩn thận. Bởi vậy, đứng trước luồng khí thế như thủy triều ập tới, rất nhanh trong cơ thể Tiêu Viêm, toàn bộ thanh liên địa tâm hỏa đã ồ ạt trào dâng. Sau đó, nương theo màu xanh tụ lại, rất nhanh một đóa tiểu hình phần nộ hỏa liên đã liền xuất hiện ở trên đỉnh đầu của anh ấy. Cuối cùng, nhìn Hàn Phong, Tiêu Viêm mạnh mẽ quát: "Hỏa diễm ngưng hình sao? Không chỉ một mình ngươi mới có." Nói dứt lời, đóa hỏa liên xanh biếc trên tay Tiêu Viêm cũng chậm rãi rời khỏi tay, sau đó bắn thẳng về phía trước. Và rất nhanh, khi hai cỗ hỏa diễm va chạm, một luồng năng lượng kinh khủng khiếp đang ngay lập tức bạo phát, làm nơi đây rung động liên hồi. Cũng bởi vậy, ở phía xa, trên kiến giao đổi mãnh liệt giữa hai loại dị hỏa, mọi người cũng không khỏi sợ hãi. Còn ở giữa trung tâm, sau khi hỏa diễm dần tan đi, lúc này chỉ còn thấy Tiêu Viêm cùng với Hàn Phong với bộ dạng tả tơi xuất hiện. Nhìn Hàn Phong bộ dáng chật vật như vậy, Tiêu Viêm khẽ cười nói: "Hàn Phong, ngươi cảm thấy thế nào?" Nghe vậy, Hàn Phong liền chỉ thẳng vào mặt Tiêu Viêm và quát lớn: "Ngươi tu luyện công pháp gì? Nói cho ta biết, nếu không ta sẽ lấy mạng ngươi." Ở phía đối diện, thấy Hàn Phong như vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng đáp: "Ngươi còn không hiểu rõ sao? Đây chính là phân quyết." Nghe thấy vậy, sắc mặt Hàn Phong trắng bệch, sau đó trên người hắn, năng lượng theo đó cũng dần tăng lên. Ở phía xa, cảm nhận được luồng năng lượng này, Tô Tiên liền hướng Tiêu Viêm nói: "Tiểu tử, ngăn hắn một lát, chờ ta thu thập hai tên này liền tới trợ giúp ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ cười nói: "Đại trưởng lão, ngài chỉ cần ứng phó với bọn chúng là được rồi, Tiêu Viêm ta cũng không yếu ớt đến vậy." Ở phía xa, nghe thấy những lời này, Tô Thiên trưởng lão cười nhẹ đáp: "Tiểu tử, có quyết đoán, tất cả chúng ta đã xem thử ngươi rồi." Nói xong, lấy tốc độ kinh người, ông cũng liền lao về phía Kim Ngân nhị lão tấn công một cách mãnh liệt, từ hồ năng lượng còn mạnh hơn rất nhiều. Còn ở phía xa, Hàn Phong nghe được những lời này, hai tay khẽ nghịch đóa hỏa diễm, hắn ta cười khẩy nói: "Muốn lấy mạng ta, người đang nằm mơ sao? Nói cho ta biết, người từ đâu có được công pháp này?" Ở phía đối diện, chưa kịp trả lời Hàn Phong, ở bên trong nội thể của Tiêu Viêm đã phát sinh tình huống lạ. Bởi vậy, anh ấy đang ngay lập tức truyền âm hỏi Dược lão. Và đáp lại, thanh âm Dược lão cũng liền vang lên nói: "Tiểu tử, tên kia sớm muộn cũng phát hiện ra thôi, nếu đã như vậy, chúng ta cho hắn một bất ngờ." Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu, sau đó hai tay khẽ động, anh ấy liền để cỗ năng lượng khổng lồ tới từ cốt đinh lãnh hỏa tiến vào cơ thể mình. Nhưng theo đó, trên người Tiêu Viêm, mọi thứ dường như cũng dần biến đổi, màu trắng đất hỏa lẫn với màu xanh tạo nên một hình ảnh Tiêu Viêm rất khác. Cuối cùng, khi năng lượng bạo phát, lấy Tiêu Viêm làm trung tâm, một luồng hơi thở cực kỳ kinh khủng đã liền tỏa ra. Ở phía đối diện, chứng kiến khí thế Tiêu Viêm tăng vọt, bất chợt một hình ảnh già nua đột nhiên xuất hiện trong tâm trí hắn. Cuối cùng, khi đã nhận ra cỗ năng lượng quen thuộc kia, Hàn Phong thanh âm đột nhiên lắp bắp nói: Ngươi vẫn còn sống, làm sao có thể?" Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng, thân hình phiêu phù ở giữa không trung, gần giọng đáp: "Nhờ phúc của ngươi ta mới gặp được lão sư, nói cách khác, ta đây sẽ tiếp tục tu luyện trên con đường của ngươi, thật vui vẻ không?" Hàn Phong lúc này như đứng hình, khi tỉnh táo lại, sát ý lúc này đã tràn ngập, chỉ tay về phía trước, hắn ta quát: "Là bất tử, ta mặc kệ ngươi còn sống hay không,
hôm nay ta sẽ cho thầy trò hai người các ngươi im lặng mãi mãi. Nương theo lời nói chấm dứt, trên tay Hàn Phong, hai thanh hải diễm kích khổng lồ rất nhanh đã xuất hiện và lơ lửng giữa không trung. Nhìn Tiêu Viêm, Hàn Phong gầm lên hét lớn tự hỏi, vì sao? Vì sao hắn lại truyền thụ phần quyết cùng cốt linh lãnh hỏa cho ngươi mà không phải là ta? Nghe những lời này, Tiêu Viêm lạnh lùng quát, tên phản đồ như người mà cũng có tư cách nói những lời này hay sao? Nói dứt lời, ở giữa ngực Tiêu Viêm, một đóa hỏa liên với hai màu sắc cực kỳ huyễn lệ cũng chậm chậm hiện ra. Chứng kiến năng lượng khủng bố bạo phát, tất cả mọi người ánh mắt liền đổ dồn về trung tâm nơi cuộc chiến sinh tử xuất hiện. Tới cuối cùng, sau một hồi sức lực, Hàn Phong gầm lên quát, là bất tử, ta biết ngươi đang ở trong cơ thể hắn. Hôm nay ta sẽ không cho ngươi thêm bất kỳ cơ hội nào nữa. Sư đệ, sư huynh cũng sẽ cho ngươi cùng lão sư vĩnh viễn chôn thây ở tại nơi này. Nương theo tiếng hét chấm dứt, hai thanh hải diễm kích khổng lồ trên tay Hàn Phong rất nhanh đã hợp lại làm một, sau đó liền phóng thẳng về phía trước. Còn ở phía xa, đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng gầm lên hét lớn, sư huynh, hôm nay ta sẽ thay lão sư thanh lý môn hộ, đi đi, Phật nộ hỏa liên. Nương theo tiếng hét chấm dứt, từ trên tay Tiêu Viêm, đóa hỏa liên cũng liền bay ra phóng thẳng về phía hải diễm kích đang lao tới. Lúc này đây, thời gian như chậm lại, trong không trung, một đóa sen cùng một chiến kích rất nhanh đã tìm đến nhau và va chạm tại chỗ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ kinh người đã liền bạo phát làm khắp đất trời rung chuyển. Trên trời cao, dị tượng phải một hồi lâu mới từ từ tiêu thất. Cuối cùng, khi mọi thứ dần tan biến, lúc này chỉ còn thấy Hàn Phong ngất lịm. Sắp may, hắn ta đã được Kim Ngân Nhỉ Lao đỡ lấy và rời đi khỏi nơi này. Còn ở phía xa, Tiêu Viêm thì vẫn đứng phiêu phù trên không trung. Chứng kiến Tiêu Viêm đánh bại Hàn Phong, mọi người cũng không khỏi kinh ngạc. Tuy nhiên, trong lúc đó lại không ai để ý, tàn dư của hai luồng dị hỏa đang bị Vẫn Lạc Tâm Viêm hấp thu toàn bộ. Đến khi Tiêu Viêm nhận ra và nói với Tô Thiên trưởng lão ngăn cản thì đã muộn, dị hỏa lúc này đã khôi phục lại trạng thái mạnh nhất. Bởi vậy, nó ngay lập tức gầm lên, sau đó lao tới truy đuổi Tiêu Viêm, khiến nam nhân kia chưa kịp hồi phục đã phải chạy tiếp. Ở phía xa, sau khi chứng kiến dị hỏa trở lại, rất nhanh, Tô Thiên trưởng lão đã liền huy động tất cả lực lượng tiến hành khai mở trận pháp. Nương theo đó ở trung tâm thiên phần luyện khí tháp, một tòa trận pháp tỏa ra một luồng hào quang rực rỡ đã liền sáng lên. Lúc này đây, theo lực lượng quán chú vào, ở phía dưới mặt đất, một tầng phòng ngự tựa như một tòa thành kiên cố rất nhanh cũng đã hiện ra. Tuy nhiên ở bên trong nó, Tiêu Viêm lúc này đang rất chật vật. Hiện tại, anh ấy đang bị con hỏa mãng kia truy đuổi rất sát sao. Ở bên ngoài, mọi người chứng kiến chuyện này cũng không khỏi lo lắng vô cùng. Bây giờ, mọi người chỉ có thể cổ vũ cho anh ấy mà thôi. Tới cuối cùng, khi trận pháp dần đóng lại, nhìn lên lỗ hổng trên đỉnh đầu, Tiêu Viêm định phóng người qua đó, thì ở phía dưới, con hỏa mãng đột nhiên phun ra một luồng hỏa diễm bắn trúng thân thể Tiêu Viêm. Bởi vậy, nam nhân kia lúc này đã kiệt sức, thân thể anh ấy cứ thế lịm đi và rơi vào miệng của con hỏa mãng kia. Đến đây thì hết tập 39/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.